tí câu đi không đủ hơi đúng không? Xong ngày xưa là lấy hơi sâu cái để câu hai đi một hơi nha. Theo làm lại nha. À, thế ngày xưa để chuyện anh đơn bóng thêm yêu hắn đôi bờ nắng mưa. Cổ lên nào, hai câu liên tục luôn. Hai người nào. Người nơi phương xa đó quên đi bao câu thề ngày xưa. Lấy sâu. Để giếng anh đơn bóng thêm hiu hắt đôi bờ nắng mưa. Lấy sâu. Đành trách người thôi, đừng trách câu vì rằng. Đành trách người thôi, đừng trách câu vì rằng. Hai, ba nào. Đành trách người thôi, đừng trách câu vì rằng. Ai đành chơi câu hát nơi đâu. Nơi đâu nơi mô hừng hờ à, ai đành rơi câu hát. Ai đành rơi nào hay. Ai đành rơi câu hát nơi đâu hừng hờ à, không được luôn, con không thì luyện đi nha. Nơi mô, nơi đâu hừng hờ. Hay, bác nào. Nơi đâu hừng hờ. Đúng từ đầu luôn. Nơi đâu hừng hờ. Hay, bác nào. Nơi đâu hừng hờ. Ồ, cũng được luôn. Cái này Nemo thì hay ha. Bây giờ thôi, được là cửa hạt nơi đâu cho đúng lời nha. Rồi, bây trừ là cái đoạn điệp cục này là hơi cao hai đoạn luôn. Chuẩn bị hơi tốt cho thầy lấy bằng cơ hoành nha. Ném cái hơi xuống cơ hoành được không? Rồi, hôm nay mình nói dòng nghề tỉnh luôn rồi. Rồi, à, đây là bé Trường Nhật. À, Trường Nhật ở ngoài Quảng Bình nhưng mà đi vô trong... trong cầu chơi nên qua lớp học trực tiếp luôn. Hôm nay là quay video đầu tiên, hai thầy trò tập cho các anh chị, các cô chú tham khảo luôn nha. Rồi, bây giờ thôi thì xin một lần nữa, lát nữa mình hát với nhạc nha. Man mác chiều buông lơi, trong đây là rê thử này. Đó, rê thử thì bằng của ai ta? Bằng của ca sĩ Lê Thu Yên là một nè. Hình như là Thanh Quỷ là hai, hình như là rửa đó. Đó, rồi bây giờ cho thầy xin lại từ đầu nha. Man mác chiều buông lơi, dòng sông lam xanh vơi vơi. Hai, ba nào. Man mác chiều buông lơi, dòng sông lơi luyện xuống. Lơi dòng. Hai, ba nào. Man mác chiều buông lơi, dòng sông lam xanh vơi vơi. Tiếp luôn. Sông dòng mờ chân trời, mây ngang trên đỉnh non xa. Tiếp luôn. Vì câu vì dòng hôm. Vì câu vì vì. Liệt lên, vì câu vì rằng hôm qua. Hay, ba nào. Vì câu vì rằng hôm qua, lời thương anh còn giữ. Lời thương anh, lời thương anh. Hay, ba nào. Lời thương anh còn giữ. Còn giữ, còn giữ. Hay đã theo em về. Tiếp luôn. Biến biệt xa xôi. Tăm, tăm, ta ra tăm, tăm, tăm. Câu vì rằng ai ơi. Câu vì rằng. Liệt lên đủ nốt con. Câu vì rằng ai ơi. Còn vương bao năm chờ đợi. Em thương à anh rồi. Em đỏ dần anh mô. Giữa mà nay nắng chạy. Bài mô vàng bên nó. Bên ly buồn chưa vỡ. Đúng rồi. Nếu mà rửa thì tỉnh lại cái hơi đây nha. Em thương à anh rồi. Em nọ dân anh mô rửa mà nay nặng trời bay ngố vang. Rồi thì sau cái em thương à anh rồi. Sau anh rồi đi là lấy hơi sâu để đoạn đi là một hơi nha. Em thương à anh rồi. Sau đó lấy hơi sâu. Em nọ dân anh mô rửa mà nay nặng trời bay ngố vang. Biết nở là một hơi luôn. Cho thầy có đây này nha. Em thương à anh rồi là hơi sâu nè. Em bà. Thương anh rồi lấy sâu. Em đỏ dần anh mô sữa mà nay. Nắng chảy bài mô vang bên nó. Bên đi buồn chưa vỡ. Đúng rồi. Nhớ cái câu này là luyện tí này. Đến anh bắt đành trách người thôi. Đừng trách câu vì rằng. Ai đành chơi câu hát nơi mô nơi đâu hừng. Cho thầy câu câu nghĩa là nha. Đành trách người thôi. Hay, ba nào. Đành trách người thôi. Đừng trách câu vì rằng. Ai đành rơi câu hát nơi đâu. Giảm hơi nha. Nếu mà không đủ thì cứ lấy đây. Lấy nhẹ khéo léo tí nha. Được không? Đây tí nào. Wow. Cái điệp. Rồi, đây tí. Rồi, còn cái chi nữa.
các thầy lại cái đoạn 2 một lần nữa nha. Câu ví dặm ai ơi, còn vướng bao năm chờ đợi. 2, 3. Câu ví dặm ai ơi, còn vướng bao năm chờ đợi. Em thương à anh rồi, em nọ dần anh mô giữa mà nay. Nắng trái bài ngô vang bên nó, bên đi buồn chưa vỡ. Không được luôn, nếu không đủ thì lại rửa không được luôn không ăn nha. À, điệp cô cái nữa nào. Còn lại đây hoang vắng khi con sông đượt biển rừng hơi xa. 2, 3. Còn lại đây hoang vắng khi con sông đưa thuyền rời xa. Chiều lắng thang lê bước băng khoảng giữa mây trời thưa tha. Đào mấy mùa đi qua, rằng em chưa trở lại. Đào mấy mùa đi qua, rằng em chưa trở lại. Rằng em, không phải là rằng em, đừng dính quá nào. Đã mấy mùa đi qua, rằng em chưa trở lại. Rồi anh biết trao trao câu ví dặm cho ai. Người người phương xa đó quên đi bao câu thề ngày xưa. Để dưỡng anh đơn bóng thêm hiu hắt đôi bờ nắng mưa. Đành trách người thôi, đừng trách câu ví dặm. Đừng trách câu vì rằng, đừng trách câu vì rằng, ai đánh rơi câu hát nơi đâu đúng rồi, đây là buổi đầu thôi. Bây giờ là các anh chị các bạn là thấy là Nhật là hát có cái nói chung là có cái màu của miền Trung khá là rõ luôn. Nên là dòng ca khá tiềm năng, nên là trong tương lai sẽ còn hay hơn rất là nhiều nữa. Nên anh chị cô chủ cùng theo dõi ủng hộ cho Hải Dũng và Trương Nhật trong những video tiếp theo. Tới đây thôi, đây là tông rê thử các anh chị các bạn nha. Hẹn các anh chị các bạn cô chú vô môn video tiếp theo. Xin chào, hẹn gặp lại, chào đi con. Chào cô chú đi. Chào cô chú. Chúc cô chú buổi trưa ăn ngon miệng. Chúc cô chú buổi trưa ăn ngon miệng. Thật ra bây giờ mấy giờ rồi? Mấy giờ rồi? 1 giờ. Ngày 1 giờ rồi, bây giờ chúc cô chú anh chị ăn ngon miệng và hẹn cô chú buổi sau. Bye bye, hẹn gặp lại. Đó.